Đại Vĩ, anh đừng quậy, nhỡ lát nữa vợ anh về, thấy thì làm sao? Con vợ già đó à, thấy thì thấy thôi. Chồng à, hai người làm cái gì vậy? Sao cô về rồi? Diệp Thi Thi, tôi với Đại Vĩ lấy nhau 3 năm rồi. Sao cô có thể quyến rũ người đã có vợ chứ? Cô không biết xấu hổ à? Vương Tiểu Ngọc, Vương Tiểu Ngọc, tôi chiều cô quá rồi đúng không? Cô thử đụng vào Thi Thi một lần nữa xem. Chồng à, anh vì cô ta mà đánh em à? Tôi nói cho cô biết, cô còn quậy nữa. Cô có tin tôi ly hôn cô ngay bây giờ không? Là em quậy hay là anh làm càn? Diệp Thi Thi, Vương Tiểu Ngọc, ầm ĩ cái gì vậy? Ba, mẹ, hai người ở nhà mà cứ thế để Đại Vĩ ngoại tình, đúng không? Đồ gà mái không biết đẻ trứng. Cho dù con trai tôi có ngoại tình cũng là lẽ đương nhiên thôi. 3 năm rồi. Đúng là mắt tôi mù rồi, mới lấy phải anh. Tôi nói cho anh biết, anh, gia đình các người nữa, thật khiến tôi ghê tởm. Cô mới khiến tôi ghê tởm đấy. Mau thu dọn đồ đạc, cút cho tôi. Con trai, nói mẹ nghe xem nào. Con với Diệp tiểu thư tiến triển đến đâu rồi? Mối quan hệ giữa chúng con là đôi bên cảm mến nhau. Cảm mến nhau thì sao mà đủ? Theo mẹ, con phải mau chóng tìm cách đưa cô ấy lên giường đi. Đến lúc đó, gạo nấu thành cơm. Sao cô lại về đây? Tôi về để lấy đồ của tôi. Trong nhà này có gì của cô sao? Không phải đều là dùng tiền của tôi mua hết sao? Anh đừng coi thường người khác quá. Sổ ghi chú, thẻ căn cước, chìa khóa xe máy. Chìa khóa xe máy. Cô có tiền mua nổi sao? Không phải là lấy tiền của tôi mua đấy ư? Anh nói bậy bạ gì vậy? Chiếc xe máy này rõ ràng là chiếc xe cũ mà em trai tôi không xài nữa. Chiếc vòng của mẹ đâu mất rồi nhỉ? Để đâu rồi chứ? Vòng của mẹ, có phải mẹ để quên ở đâu không? Mẹ không vứt lung tung đâu. Là cô, nhất định là cô trộm vòng tay của tôi. Thằng em nghèo nàn của cô đến đòi tiền cô, mà Đại Vĩ nhà tôi không cho. Vậy nên cô mới lấy trộm vòng tay của tôi. Mẹ, sao mẹ có thể ngậm máu phun người như vậy được? Vương Tiểu Ngọc ơi là Vương Tiểu Ngọc, tôi cứ tưởng cô chỉ là một con nhỏ nghèo nàn. Nào có ngờ tay chân cô còn không sạch sẽ nữa. Nói, cô giấu nó ở đâu rồi? Vương Tiểu Ngọc, mau lấy vòng tay đưa đây cho tôi. Không thì đừng trách tôi đánh cô. Vương Tiểu Ngọc tôi trước giờ chưa từng trộm cắp thứ gì bao giờ. Chính nó lấy trộm đấy. Chiếc vòng phiêu hoa băng chủng của tôi đáng giá hơn 1 triệu tệ đấy. Nó đã ăn cắp rồi còn không thừa nhận nữa. Chúng ta soát người nó. Các người làm gì vậy? Làm cái gì vậy? Vương Tiểu Ngọc, cô dám động tay với mẹ tôi à? Các người đã muốn vu oan thì cái gì cũng nói được. Các người làm vậy là muốn đổ cho tôi tội lấy trộm đồ chứ gì. Được thôi, bây giờ tôi sẽ báo cảnh sát. Tôi để cảnh sát đến phân định xem ai mới là kẻ trộm. Không được báo cảnh sát.
Mẹ à, mẹ như vậy là quá hiền từ rồi. Mẹ mau gọi cảnh sát cho bọn họ đến bắt cô ta đi. Vương Tiểu Ngọc, con nhỏ ăn cắp vặt như cô, xem ra nhà họ Trương này không dám giữ cô lại rồi. Nhưng nếu như cô chịu ly hôn, chúng tôi sẽ không báo cảnh sát. Ly hôn thì ly hôn. Được thôi, ly hôn. Trước khi ly hôn thì tính toán nợ nần cho rõ rồi hẳn đi. Chỉ tiếc rằng nếu tính ra thì không đơn giản vậy đâu. Bao nhiêu năm nay cô ăn của nhà này, xài của nhà này, sống ở nhà này, còn ăn cắp đồ đưa cho thằng em cô nữa. Món nợ này chúng ta phải tính cho rõ mới được. Hóa ra mục đích của các người là thế này. Cũng không nhiều lắm. Ngoài những thứ cô ăn cô dùng ra, cộng với chiếc vòng tay đáng giá hơn 1 triệu tệ đó, tính cô 5 triệu thôi là được. 5 triệu sao? Lừa tôi đúng không? Có ký không? Có chịu ký không? 5 triệu thì khác gì ăn cướp chứ. Tôi không ký, không ký thì đừng ly hôn. Vương Tiểu Ngọc, nếu hôm nay cô không ký, có tin tôi đánh cô bầm dập không? Tôi ký. Tôi sẽ ký giấy nợ. Vương Tiểu Ngọc, Vương Tiểu Ngọc, vậy mới đúng chứ. Một đứa thấp hèn như cô thì đừng mơ tưởng gả cho mấy nhà giàu có. Cô không xứng đâu. Xem như tôi bị mù. Cho dù có phải mắc nợ, tôi cũng phải thoát khỏi cuộc hôn nhân này. 10 giờ sáng mai gặp nhau ở ủy ban thành phố, không gặp không về. Mẹ, cô ta lấy mất cái vòng của mẹ, mẹ cũng cho không cô ta như vậy à? Phim được dịch, thuyết minh và lồng tiếng tại phim châu Á. Không có mất. Con bị khờ à? Con mà không dạy dỗ nó quay ngược lại lừa con, đòi chia tài sản thì phải làm sao? Vẫn là mẹ của con sáng suốt. Giật cả mình. Là ông à? Chuyện tôi nhờ ông nghe ngóng, thế nào rồi? Tôi dò hỏi rồi. Nhà họ Diệp 20 năm trước đúng thật là có lạc mất một cô con gái, gần đây mới vừa tìm lại được. Xem ra Diệp tiểu thư đúng thật là con gái nhà quyền quý. Ủy ban thành phố Giang Thành. Vương Tiểu Ngọc, bắt đầu từ hôm nay cô sẽ không thể nào tận hưởng những tháng ngày giàu sang nữa. Đừng có ôm gối mà khóc nhé. Tận hưởng. Tôi gả cho anh 3 năm nay, không có ngày nào là không làm trâu làm ngựa, phục vụ cho gia đình mấy người. Tôi sống còn khổ hơn cả người làm nữa. Những ngày tháng như vậy, tôi đã chịu đựng đủ lắm rồi. Nói hay lắm. Nể tình nghĩa, vợ chồng của hai chúng ta, nếu mà sống không nổi nữa, có thể đến trước cửa nhà tôi ăn chực một bữa cơm, tôi sẽ tội nghiệp mà bố thí cho cô. Anh yên tâm. Cho dù tôi có làm ma đói bên đường, cũng sẽ không bước nửa bước vào Trương gia của anh. Có khí phách. Kiều Kiều. Đại Vĩ, gọi em đến đây để làm gì vậy? Anh và cô ta đã chính thức ly hôn rồi. Bắt đầu từ hôm nay, anh có thể quang minh chính đại ở bên cạnh em rồi. Kiều Kiều, kết hôn với anh nhé. Phim được nhỏ như vậy và lồng tiếng tại phim châu Á. Trước giờ em chưa bao giờ mang
viên kim cương nào dưới 5 carat hết. 5 carat, trị giá chắc khoảng 1 triệu. Không hổ là người có tiền. Quên đi, không bỏ con tép thì sao bắt được con tôm. Mua. Kiều Kiều, em muốn mua lớn cỡ nào thì mua. Mua 10 carat luôn. Đi thôi. Tạm biệt nhé. Cẩu nam nữ. Rác rưởi thì nên vứt vào thùng rác chứ. Giám đốc, cho dù anh không thích tác phẩm của tôi thì ít nhất cũng đừng chà đạp nó chứ. Rác rưởi thì không xứng được tôn trọng. Anh Lâm, nhưng tôi lại thấy bản thiết kế này rất tốt mà. Dù là xét về bố cục hay là thiết kế, bộ này đều được thiết kế rất tốt. Tôi rất thích bộ này. Anh Lâm quả là có mắt nhìn sáng suốt. Thiết kế này chính là cô Thi Thi đây, cùng mọi người hợp tác để thiết kế ra đấy à. Giám đốc, đây rõ ràng là bản thiết kế của tôi với Triệu Hồng. Sao anh có thể lấy công sức của chúng tôi đòi công cho Thi Thi được? Cô Thi Thi không có công lao thì cũng có khổ lao mà. Đúng vậy, tất cả mọi người vì bản thiết kế này đều phải tăng ca mà. Trong giờ làm thì ngồi không, đến lúc ghi công thì cô lại giành công. Mặt dày quá nhỉ. Diệp Tâm Nhi, cô vô lễ trước mặt khách hàng như vậy, cô đã vi phạm nghiêm trọng kỷ luật của công ty. Tôi thấy cô cũng không cần công việc này nữa, lập tức thu dọn đồ đạc, biến đi cho tôi. Tập đoàn Diệp Thị có một người giám đốc không biết phải trái như anh. Chưa biết được người phải cuốn gói là ai đâu. Bảo vệ. Không cần gọi bảo vệ. Tôi rất thích bản thiết kế này. Vẫn hy vọng giám đốc Cao giơ cao đánh khẽ. Hãy dùng bản thiết kế của cô ấy. Anh là ai cơ chứ? Anh nói dùng là dùng sao? Cô Thi Thi này, quên giới thiệu cho cô, vị này là anh Lâm Nam, người thừa kế tập đoàn Phong Lâm. Anh Lâm Nam. Tập đoàn Phong Lâm, vậy đó không phải là sản nghiệp của Lâm gia giàu nhất Long Thành sao? Thì ra hắn là Lâm Nam, quý tử của Lâm gia. Anh Lâm, mắt của anh đúng thật là độc đáo. Thiết kế của cô Diệp đây cực kỳ bình thường, nhưng kỹ thuật lật mặt lại rất cao siêu nhỉ. Anh Lâm, anh đang nói gì vậy? Hay là vậy đi, lát nữa tôi mời anh ăn cơm. Để tạ lỗi khi nãy tôi lỡ mạo phạm anh. Không cần đâu, tôi đến đây chỉ là vì công việc. Giám đốc Cao, Phim được dịch, thuyết đưa minh tôi đi và xem lồng tiếng những bản tại thiết phim kế đã châu làm Á. trước đây. Được, vậy thì tôi sẽ để cô Thi Thi nói cho anh nghe. Không cần, để cô ấy đi. Phong cách thiết kế của cô Diệp cực kỳ đặc biệt. Cảm ơn sự thừa nhận của anh Lâm. Cẩn thận. Đứng yên, để tôi giúp cô. Thật ngại quá, anh Lâm. Lần sau nhớ chú ý an toàn. Vương Tiểu Ngọc à, cô đừng mơ tưởng đến việc hóa thiên nga nữa. Anh ta là Lâm Nam, cô không với tới đâu. Đứng núi này, trong núi nọ, coi chừng tham thì thâm đấy. Này anh yêu à, ngày tham quan công ty tuần sau, anh đi cùng em đi. Được. Anh nói, ba mẹ nuôi của Vương Tiểu Ngọc vẫn chưa biết cô ấy làm việc tại tập đoàn Diệp thì sao? Đó là Thi Thi phải không?
Thi Thi à, đây là chồng cô sao? Trông thật phong độ. Chỉ là bạn thôi. Là bạn thôi ấy mà. Cô ấy không công bố thân phận mình ra bên ngoài sao? Phim được dịch, Xem ra mẹ mình nói đúng. tại phim châu Á. Phải nhanh chóng gạo nấu thành cơm. Không thể để cô ấy chạy được. Thi Thi à, hôm nay cô đẹp quá. Chiếc váy cô đang mặc không phải là bộ sưu tập mới nhất sao? Cái này bao nhiêu tiền lận nhỉ? Kiểu quần áo này trong tủ đồ tôi có rất nhiều. Cái này chỉ tiện tay lấy mặc thôi. Tôi cũng không biết bao nhiêu tiền. Thi Thi đúng thật không hổ danh là thiên kim đại tiểu thư. Vương Tiểu Ngọc. Không nhìn ra cô cũng là người hư vinh như vậy. Thuê một chiếc xe sang trọng đến công ty phô trương thế này. Cô ấy thì thuê ở đâu được chứ? Nói không chừng là đi nhờ đấy. Người có tâm địa đen tối thì nhìn đâu cũng thấy xấu xa. Sao cô biết là tôi đi nhờ chứ? Hay là cô cũng hay đi nhờ? Cô. Chiếc váy của Diệp Tâm Nhi và của Thi Thi hình như là mẫu trưng bày của một thương hiệu. Đúng vậy. Thi Thi, chiếc này là mẫu của năm ngoái. Còn của cô ấy mặc thì là mẫu của năm nay. Quả đúng là người đẹp vì lụa mà. Diệp Tâm Nhi trang điểm lên, nhìn xinh hơn hẳn. Nó chỉ là một con gà rừng mà thôi. Thuê xe sang chạy còn mặc hàng giả. Mấy cô thật sự tưởng cô ta là Phượng Hoàng sao? Cái gì mà Diệp Tâm Nhi? Không phải là Vương Tiểu Ngọc sao? Đổi tên rồi à? Anh quan tâm cô ta hả? Tự đi mà hỏi cô ta đi. Hỏi em làm gì? Ý anh không phải vậy. Em nghe anh giải thích đi. Bảo bối. Thi Thi, trong lòng anh chỉ có một mình em thôi. Em phải tin anh. Được. Vậy em ngược lại muốn xem anh thể hiện sự chung thủy của anh. Thiết kế chiếc váy của cô quả nhiên rất tốt. Chiếc váy này mặc vào nhìn vô cùng tôn dáng. Tôi rất thích nó. Cảm ơn anh Lâm đã khen. Phim được dịch, thuyết minh và lồng tiếng tại phim châu Á. Trương Đại Vĩ, anh bị điên đúng không? Đây là tập đoàn Diệp Thị, không phải nơi để anh làm trò. Người tôi muốn hát nước là cô, chứ không phải anh ta. Anh có biết là anh ấy là khách quý của tập đoàn Diệp Thị không? Anh Lâm, anh không sao chứ? Trương Đại Vĩ, anh có mắt nhìn đường không vậy? Còn không mau, xin lỗi anh Lâm. Không phải chỉ là hát nước, lên bộ đồ nát đó thôi sao? Anh bồi thường là được rồi. Cô vẫn ổn chứ? Tôi ổn. Được. Nếu muốn bồi thường, vậy thì tôi sẽ tính rõ ràng. Bộ đồ trên người của tôi giá niêm yết 5.800.000. Bộ váy cao cấp mà Diệp tiểu thư mặc đây là mẫu mới nhất của năm nay, giá niêm yết 12 triệu. Tổng cộng 17.800.000. Xin hỏi quý ngài đây trả tiền bằng phương thức nào? Vương Tiểu Ngọc. Làm sao mà cô ta có thể mặc hàng chính hãng được? Chiếc váy mà Tâm Nhi mặc là hàng chính hãng 100%. Ngược lại, chiếc váy của cô Thi Thi đây, sao càng nhìn càng giống hàng giả cao cấp vậy? Trời ơi, bộ đồ của Diệp Thi Thi chắc không phải là hàng giả đâu. Làm sao có thể? Cô ấy là Diệp Thi Thi đó. Nhưng mà kia là Lâm Nam, có thương hiệu cao cấp nào mà anh ấy chưa từng giám định qua? Chắc chắn không có sai. Phim được dịch, Vương Tiểu Ngọc và lồng tiếng tại phim Đại châu Vĩ Á. đã nói với tôi rồi. Mẹ của cô ở nhà người khác làm bảo mẫu. Lần trước bởi vì trộm đồ mà bị đuổi ra ngoài. Chiếc váy trên người của cô chắc chắn là ăn trộm mà có. Vị tiểu thư này, cô đang vu khống người khác. Cẩn thận, tôi sẽ gọi cảnh sát. Anh Lâm, anh đừng để bị lừa bởi vẻ ngoài yếu đuối của cô ta. Cô ta không phải hạng người tốt lành gì. Được rồi, tất cả chỉ là hiểu lầm. Hiểu lầm thôi. Tiểu thư Thi Thi, mời cô qua kia. Tôi đã chuẩn bị điểm tâm cho cô. Sao cô không đưa anh Trương đi nếm thử? Thi Thi, cút ra. Thi Thi ơi, giải tán hết đi. Anh Lâm, tôi thấy quần áo của ngài cũng ướt rồi.
Hay là tôi dẫn ngài đi xử lý nhé? Cũng được. Dẫn đường. Mời đi bên này. Cái đồ vong ơn bội nghĩa. Hôm nay tôi cho chị biết tay. Sao em lại ở đây? Chị nghĩ chị giấu được cả nhà vào làm trong công ty lớn rồi muốn bỏ rơi gia đình, một mình hưởng thụ sung sướng sao? Vương Tiểu Ngọc, đừng có quên tôi từng vất vả như thế nào nuôi dạy cô khôn lớn. Nay cánh cứng cáp rồi, kiếm được tiền là muốn chạy. Tôi nói cho cô biết, không có cửa. Cô ấy sao mà lại có người nhà thế này chứ? Chắc là do cô ta không hiếu thảo với gia đình nên mới bị làm phiền. Nuôi tôi lớn khôn, hưởng thụ sung sướng từ nhỏ đến lớn. Trong nhà có việc gì mà tôi không làm? Mỗi một khoản tiền mà tôi làm ra, không phải tất cả đều cho các người cả sao? Vương Tiểu Ngọc, chị nên chú ý thái độ nói chuyện đi. Mẹ là người đã nuôi chị từ nhỏ tới lớn đấy. Nuôi chị từ nhỏ tới lớn sao? Chị vừa học hết lớp 9 đã buộc chị phải bỏ học đi làm, bán chị với giá cao cho Trương Đại Vĩ, còn đòi sính lễ cao để lấy tiền mua nhà cho em. Vương Tiểu Ngọc, thằng bé là em trai của cô, sao cô có thể máu lạnh đến vậy? Không một chút quan tâm đến tình thân. Mẹ, đừng nói nhảm với chị ấy. Con thấy chị ấy không muốn phụng dưỡng khi mẹ về già đâu. Loại rẻ tiền này phải dạy cho một bài học. Phim được dịch, thuyết minh và lồng tiếng tại phim châu Á. Diệp tiểu thư vừa rời khỏi tôi thì liền gặp rắc rối nhỉ. Tôi khuyên anh bớt lo chuyện bao đồng. Hai kẻ gian díu ngoại tình. Xem tôi dạy anh thế nào. Ôi trời đất ơi, để mẹ xem con bị thương ở đâu. Mẹ ơi, đau quá, hình như gãy xương rồi. Vương Tiểu Ngọc, đền tiền. Cô mau đền tiền đi. Vương Tiểu Ngọc, đây chính là người mà cô đã ngoại tình sao? Con trai tôi trầy xước cả rồi. Cô phải bồi thường 200, à không, phải 400 ngàn. 400 ngàn đổi lấy một cánh tay cũng không tệ. Theo tính toán, không bằng trực tiếp đánh gãy hai tay hai chân. Lấy giá hữu nghị cho cậu 2 triệu thế nào? Đừng mà, tôi đã khỏe trở lại rồi. Còn đợi tôi gọi bảo vệ sao? Còn không mau cút. Cậu kiêu ngạo cái gì chứ? Mẹ ơi đừng mà. Thôi mình bỏ qua đi. Chúng ta đi thôi. Cô không sao chứ? Mặt của cô. Tiểu Ngọc, tôi đưa cô đi trường đá. Được, đi thôi. Anh Lâm, tay anh không bị gì chứ? Hay là để tôi đưa anh đi xem? Không cần đâu. Hay là để tôi đưa anh đi xem Tiểu Ngọc? Cũng được. Anh Lâm, lúc nãy dáng vẻ anh dạy dỗ những kẻ xấu rất anh dũng đó. Cô Thi Thi, xin hãy tự trọng. Tôi không muốn tự trọng gì cả. Anh Lâm, tôi chỉ muốn nói với anh, tôi thích anh lâu rồi. Anh có thể quay lại nhìn tôi không? Ở đây cũng không có ai cả. Cô không cần phải giả vờ với tôi. Diệp Thi Thi, cô thích tôi hay cô thích tiền của tôi? Tôi nghĩ cô biết rõ hơn tôi. Bây giờ cô buông tay, tôi vẫn có thể coi như không có chuyện gì xảy ra. Tôi không muốn. Anh Lâm, chẳng lẽ ngay cả tư cách thích anh tôi cũng không có sao? Không buông đúng không? Đừng ép tôi phải động tay. Anh Lâm, chẳng lẽ anh không biết thương hoa tiếc ngọc sao? Diệp tiểu thư, xin cô hãy tự liệu mà làm đi. Tôi khen chiếc ghim cài áo này thiết kế đẹp. Anh Lâm liền tặng cho tôi. Anh Lâm thật hào phóng với cô. Vẫn là Thi Thi của chúng ta, có sức hút. Sao anh lại đến đây? Anh đến đón em tan làm.
Diệp Tâm Nhi, cô hại tôi mất việc làm, còn cướp luôn người đàn ông của tôi. Sớm muộn gì tôi cũng sẽ cho cô biết tay. Tâm Nhi, cô có buồn ngủ không? Tôi có gọi cà phê cho cô đây. Cảm ơn. Cà phê bao nhiêu tiền vậy? Để tôi chuyển khoản. Không cần đâu. Tâm Nhi, tôi nghe nói sau khi giám đốc cao đi, công ty dự định sẽ chọn trong nội bộ một nhân viên làm lâu năm lên thay thế cho vị trí giám đốc của anh ấy. Cô có biết chuyện này không? Chuyện tuyển chọn nội bộ của công ty. Làm sao tôi biết được? Nhưng không phải cô là. Tôi là cái gì? Chuyện là Diệp Thi Thi, lúc trước không phải cô ta giả dạng thiên kim nhà chủ tịch sao? Cho nên bây giờ mọi người đều đang suy đoán cô mới chính là thiên kim thật đấy. Chị Trần, nếu chị có thời gian rảnh, chị bằng hãy tập trung làm việc đi. Nếu lỡ như lại nhận nhầm người nữa thì... Mặc dù có tin đồn rằng thiên kim nhà chủ tịch đang làm việc cùng chỗ của chúng ta, nhưng mà cũng không có nói rằng là làm việc cùng bộ phận với chúng ta. Tôi đã nói mà, cô cũng không giống gì. Cà phê 28 tệ, chuyển khoản qua cho tôi. Hôm nay con sẽ về nhà muộn. Vương Tiểu Ngọc, lâu rồi không gặp. Diệp Thi Thi, sao cô lại ở đây? Hoàng Minh, anh đã bao giờ nếm thử hương vị của phụ nữ có gia giáo chưa? Hôm nay cho anh được sung sướng đấy. Các người, tôi cảnh cáo hai người đừng có mà làm loạn. Tôi nói cho các người biết, nếu các người muốn tiền thì tôi có thể đưa tiền cho các người. Ăn mặc như một em học sinh thì trong túi có thể có được mấy đồng bạc. Chi bằng sung sướng với anh đây. Anh trai mà vui vẻ có lẽ sẽ cho em gái 200 tệ đấy. Đi đâu vậy? Lại đây với anh. Thả tôi ra, mau thả tôi ra. Dám động đến người phụ nữ của tôi, chán sống à? Đại ca à, sau này em không dám nữa, em không dám làm nữa. Cút. Vâng, em cút ngay đây. Em không sao chứ? Buồn nôn. Diệp Thi Thi, cho dù bị vạch trần thân phận, cô cũng đâu cần phải tự sa ngã như vậy đâu chứ. Hay là tôi gọi xe giúp cô nhé. Dẹp cái bộ mặt giả tạo đó của cô đi. Tôi không cần đâu. Thật không thể hiểu nổi. Không cần phí lời với cô ta, chúng ta đi thôi. Người đàn ông lúc nãy đâu rồi? Đi từ lâu rồi. Chẳng lẽ đợi cái đám hèn các người sao? Anh muốn làm gì? Anh muốn làm gì tôi? Mấy người đang làm gì vậy? Thả tôi ra. Chúc mừng, xin chúc mừng. Chúc mừng quản lý Diệp Tâm Nhi. Tôi đã nói mà, khả năng làm việc của cô rất mạnh. Lần thăng chức này nên thuộc về cô. Cảm ơn. Theo sự sắp xếp của công ty, trong khoảng thời gian vắng mặt giám đốc bộ phận, tôi sẽ thay thế cho vị trí đó. Bây giờ, ở phía sau tôi là nội dung công việc trong tuần này. Mọi người có thể xem sơ qua. Đây là cuộc đấu thầu cuối tháng này sao? Đúng vậy. Đây cũng là trọng tâm công việc của chúng ta trong tháng này. Tiếp theo thì chúng ta cùng với các thương hiệu thể thao hàng đầu sẽ hợp tác với nhau. Đây chính là cuộc đấu thầu mà chúng ta nhất định phải giành được. Mọi người cùng nhau cố lên. Như vậy tôi mới có thể xin cho mọi người tiền thưởng cuối năm được chứ. Tuyệt vời quá. Thi Thi à, sao con lại có thai rồi? Con nói xem giờ phải làm sao đây? Con vẫn chưa lấy chồng mà. Con vẫn là một cô gái chưa lập gia đình mà. Đủ rồi đó. Phiền quá đi. Nói xong chưa vậy? Chỉ mang thai thôi mà, có gì to tát đâu chứ. Chuyện con bị người ta ức hiếp, con không nói, mẹ không nói thì mọi chuyện cũng sẽ qua đi. Nhưng mà cái bụng sẽ càng ngày càng to, không thể nào giấu người khác được. Con vẫn chưa kết hôn,
Nếu chuyện này mà truyền ra ngoài thì con kêu mẹ với ba con phải đối diện với người ta như nào? Đủ rồi đấy. Vậy sau này chuyện ba bị ông chủ sa thải lộ ra thì con biết đối mặt với mọi người thế nào đây? Thi, sao con có thể nói những lời như vậy? Mẹ với ba của con đều cố gắng làm việc. Là vì ai nên mới rơi vào tình cảnh như này? Được rồi đấy, phiền quá đi mất. Mẹ xem, không phải là có người tìm đến tận cửa để nhận con sao? Thế nào? Anh có lợi hại không? Thấy ghét ghê. Anh Đại Vĩ, đây là lần đầu tiên của người ta đấy. Anh phải đối xử tốt với người ta. Tất nhiên rồi. Thi à, khoảng thời gian trước em cứ lúc nóng lúc lạnh với anh. Anh còn tưởng là anh đã mất em rồi. Nếu không phải không câu được con cá lớn Lâm Nam kia thì cành vàng lá ngọc như mình làm gì tới lượt tên này hưởng chứ. Vậy anh Đại Vĩ, người ta đối với anh tốt như vậy, anh sẽ cưới em chứ? Thi, người mà anh ngày nhớ đêm mong chính là em. Nếu em bằng lòng, ngày mai chúng ta sẽ đi đăng ký kết hôn. Được. Nhưng hôm nay chúng ta vẫn chưa xong đâu. Ba, mẹ, đây là Lâm Nam. Thưa chú, thưa gì, lần đầu gặp mặt. Nếu có chỗ nào không phải, xin hãy bỏ qua cho cháu. Đứa trẻ này sao lại khách sáo như vậy, còn nói không phải phép gì nữa chứ. Nhớ lúc đầu, chú và mẹ con bé còn mong muốn cho hai đứa xem mắt. Tâm Nhi còn không muốn nữa. Bà xem, chẳng phải bây giờ hai đứa rất hợp nhau sao? Đúng vậy, đúng là trai tài gái sắc mà. Dì đây, không thể chờ nổi nữa. Dì muốn bồng cháu lắm rồi. Tâm Nhi, đây là lần đầu tiên tôi tham gia đấu thầu, có hơi căng thẳng. Yên tâm, đợt này chúng ta chuẩn bị kỹ lưỡng đến như vậy, cho dù là ông trời có đến cũng không thể ngăn cản chúng ta giành được lần hợp tác này đâu. Phim được dịch, thuyết minh và lồng Đây, tiếng tại phim châu Á. Đây không phải là cái tên lần trước mà Diệp Thi dẫn đến công ty sao? Giang Phu. Tôi nói mà. Nhìn vào là thấy ngay vẻ mặt của người bị suy thận. Đây là Trương Đại Vĩ, anh hơi quá đáng rồi đấy. Anh dựa vào đâu mà ăn cắp tác phẩm thời sinh viên của tôi? Công ty các anh không có nhà thiết kế sao? Vương Tiểu Ngọc, cô không biết xấu hổ à? Đừng tưởng chúng ta từng kết hôn, cô lấy các bản thiết kế từ công ty của tôi thì có thể đổ tội cho tôi nhé. Anh Thi quả nhiên là báu vật của mình. Kế hoạch này mà công bố chắc chắn có thể chiếm tỷ lệ thắng rất lớn. Chuyện anh ăn cắp tác phẩm của tôi có thể không tính toán với anh, nhưng bản quyền tác phẩm của tôi nhất định phải lấy lại. Hôm nay là buổi đấu thầu của tập đoàn Nhất Tốc. Hay chúng ta nói chuyện bằng thực lực đi. Thực lực sao? Cô có thực lực gì? Cô tưởng cô vào được tập đoàn Diệp Thị, trở thành quản lý thì đó gọi là thực lực sao? Nói về thực lực, bây giờ tôi là con rể của tập đoàn Diệp Thị. Chẳng lẽ anh ấy chính là bạn trai của tiểu thư bí ẩn của tập đoàn Diệp Thị sao? Bạn trai gì chứ? Đó gọi là con rể. Tôi nói anh nghe, bọn họ đã đính hôn rồi đấy. Con rể sao? Trương Đại Vĩ, anh đừng có hiếp người quá đáng. Tạo phản luôn rồi sao? Bây giờ cô dám la hét om sòm với tôi sao? Tôi thấy cô là đang ngứa đòn rồi. Bảo vệ, ném cái đống rác này ra ngoài cho tôi.
Làm gì vậy? Thả tôi ra. Chúc mừng cô Diệp Tâm Nhi, đại diện cho tập đoàn Diệp Thị, đã trúng thầu trong lần hợp tác này. Tốt quá rồi. Đi thôi. Cảm ơn anh Lâm. Chúc mừng em, khai bút thắng lợi, cô Diệp. Cảm ơn anh. Dáng vẻ em nỗ lực không chịu thua, thật sự rất cuốn hút. Bộ váy thiết kế cao cấp này đẹp quá. Chúng ta kết hôn, có nên mặc bộ này không? Bao nhiêu tiền? Không đắt, chỉ hơn 2 triệu thôi. Sao thế? Chê đắt à? Cái con đàn bà đáng ghét này, thật biết tiêu tiền mà. Nếu không phải vì cô là thiên kim tiểu thư của Diệp Thị, không thì có ma mới mua cho cô. Không đắt. Chi cho em bao nhiêu tiền, anh cũng sẵn lòng mua. Chồng, em biết hôm nay anh bị bắt nạt. Anh bị Vương Tiểu Ngọc, cái con đàn bà đó bắt nạt. Anh đấy, có muốn trả thù không? Này làm gì đó hả? Tôi đã báo công an rồi. Phim được dịch, thuyết minh và lồng tiếng tại phim châu Á. Anh rể Thiên Sơn, sao lại là cậu? Anh rể, may mà có anh. Nếu không bọn đó, chỉ vì mấy ngàn mà suýt nữa xử lý luôn tôi rồi. Trên người anh có tiền không? Cho em mượn 10.000. Em chỉ cần một ván nữa, em chắc chắn có thể kiếm lại cả vốn lẫn lãi. Tôi nói này Thiên Sơn, cậu lớn như vậy rồi, chỉ có vài nghìn thôi mà cũng không có sao. Mau đi tìm chị cậu đi. Chị cậu bây giờ đang làm việc ở tập đoàn Diệp Thị. Cô ấy có tiền đấy. Chị ấy có tiền, chị ấy sẽ cho tôi chắc. Cậu nghe tôi nói này, chị cậu bây giờ được thăng chức rồi, lương hàng năm 500.000 đấy. Cái gì? Người phụ nữ xấu xa này, kiếm được tiền cũng không nói với gia đình. Xem sau này tôi xử lý chị như thế nào. Cảm ơn anh nhé, vậy em đi trước đây. Đi đi. Hóa ra anh chính là cổ đông lớn nhất của tập đoàn Nhất Tốc. Vậy em có thể thắng thầu, có phải cũng là bởi vì có liên quan gì đến anh chứ? Rất nhiều nhân chứng ở đó mà. Em là dựa vào thực lực của chính mình để trúng thầu. Vậy sao? Vậy thì tốt. Dáng vẻ em nỗ lực không chịu thua, thật sự rất đẹp. Đại tiểu thư, làm phiền rồi. Có chuyện gì sao? Đại tiểu thư, phu nhân thấy dạo này thời tiết khá nóng, nên đã bảo nhà bếp làm một ít nước mát giải nhiệt. Anh Lâm, tôi lấy cho anh nhé. Uống cho mát. Lát nữa chúng tôi sẽ qua đó. Lát nữa sẽ qua đó mà. Được, vậy tôi đi chuẩn bị. Anh Lâm, hay là chúng ta qua đó trước? Đợi đã. Phim được dịch, thuyết minh em đến đây là được rồi. Phim châu Á. Nếu mà đi nữa sẽ bị đồng nghiệp nhìn thấy đấy. Được, nghe em hết. Tan làm gửi tin nhắn cho anh ở đây đợi em. Được. Nụ hôn tạm biệt. Vương Tiểu Ngọc bất trung bất hiếu, không xứng làm phụ nữ. Tôi bị bệnh, Vương Tiểu Ngọc cũng mặc kệ tôi. Đứa con gái bất hiếu này, nó không muốn tôi sống nữa. Xin các vị phóng viên giúp tôi với. Hãy giúp tôi. Một bà già như tôi không sống nổi nữa. Các anh chị ơi,
Mọi người nhất định phải giúp chúng tôi. Mẹ tôi không dễ dàng gì nuôi lớn chị tôi. Giờ chị ấy đi làm rồi, kiếm tiền được rồi, trở mặt không đếm xỉa tới chúng tôi. Mọi người hãy giúp chúng tôi phân xử. Con trai à, hai mẹ con ta đúng là số khổ mà. Mẹ à, trách chị con vong ân bội nghĩa. Chị ấy bỏ mặt mẹ. Nào, mọi người xem đi. Đồ tiện nhân vong ân bội nghĩa, có ngoại hình trông như này. Mọi người nhớ kỹ nhé. Đây không phải là Vương Tiểu Ngọc sao? Vương Thiên Sơn, rốt cuộc em muốn gây rối đến khi nào? Em làm loạn đủ chưa? Chị à, không phải mẹ con em muốn gây rối, là mẹ của chúng ta bệnh rồi. Bác sĩ nói không thể điều trị nữa, chỉ còn sống được chưa tới 1 tháng. Mấy người vẫn không biết điểm dừng đúng không? Nhìn bà ta kìa, mặt mũi hồng hào như thế, giống bệnh chỗ nào chứ? Tôi bây giờ còn sống đều nhờ có em trai cô. Đã bán thận mới có tiền mua thuốc cho tôi. Bán thận? Bán thận không phải vì lúc đó nó mắc nợ cờ bạc à? Liên quan gì đến tôi chứ? Bà không biết xấu hổ á? Ôi trời ơi, đây còn là con gái tôi sao? Cô không muốn nhận tôi cũng không thể bôi nhọ em cô như vậy chứ. Tiện nhân, cô là đồ bất hiếu. Không bị thương chứ? Cứ chạy đi như thế sao? Đừng đánh tôi mà, tôi tự khai, có người sai khiến tôi, bảo tôi đến làm thế, là ai? Nói. Một người đàn ông trẻ tuổi, khi nãy mới vừa ở bên này mà. Bỏ đi, không cần bắt người. Em cũng biết là ai. Ý em là Trương Đại Vĩ. Hắn 5 lần 7 lượt làm khó em. Rốt cuộc muốn làm gì? Muốn biết thì hỏi. Người cầm đầu làm loạn là được thôi. Phim được dịch, thuyết minh và lồng tiếng tại phim châu Á. Vương Tiểu Ngọc, đúng là bất ngờ nha. Cũng có chút bản lĩnh đấy. Lại muốn tiền à? Nói đi, lần này muốn bao nhiêu? Cần tiền? Vương Tiểu Ngọc, chị cũng xem thường người khác quá đấy. Chúng tôi muốn không chỉ là tiền. Cô đã ngồi được ở đây rồi, trong tay không phải cũng có chút quyền lực sao? Sắp xếp một công việc cho em trai cô. Để tôi nói rõ trước. 5 loại bảo hiểm và hỗ trợ nhà ở bắt buộc có, phúc lợi đãi ngộ phải tốt. Còn về tiền lương, tôi cũng không tham. 1 tháng 30 hay 50 ngàn tệ gì đó, chị tự quyết định là được. Vương Thiên Sơn, cậu có bằng cấp hay là mối quan hệ không? Nếu tôi có bằng cấp, có mối quan hệ, tôi còn cần tới chị sao? Phải đó, con trai tôi xuất sắc như thế rồi. Nếu có bằng cấp, có mối quan hệ, những người khác còn sống thế nào được? Được rồi, còn yêu cầu gì nữa cứ nói hết đi. Em trai cô muốn đổi xe. Siêu xe gì đấy? Tôi không rõ. Siêu xe thể thao. Đúng, đúng đấy. Còn nhà nữa. Em trai cô vẫn chưa cưới vợ. Nhà của chúng ta đã quá cũ rồi. Làm thế nào cũng phải đổi cho nó một căn hộ lớn trong thành phố. Hai mẹ con các người, trời còn chưa tối mà đã nằm mơ rồi. Vương Tiểu Ngọc, chú ý đến thái độ của chị với mẹ tôi đi. Có tin ông đây đánh chị không? Tôi nói cho cậu biết, những thứ khác tôi không có, nhưng việc làm của cậu tôi có thể sắp xếp. Gác cổng tầng hầm, 6.000 tệ 1 tháng, thích làm thì làm. Này, Vương Tiểu Ngọc, chị đang sỉ nhục tôi hả? Bảo vệ, đưa cậu ta ra ngoài. Vương Tiểu Ngọc, chị không đưa tiền đúng không? Được, chị cứ chờ ông đây. Cùng lắm thì, sau này, ngày nào tôi cũng đến, chờ xem ai mới là người mệt đây. Người nhà cô như vậy là sao chứ? Nếu không có được tiền, thì tung tin đồn về cô lên mạng, còn tìm người tiết lộ thông tin của cô. Bọn họ làm gì có bản lĩnh này chứ? Tôi thấy, chắc chắn là có người dạy bọn họ. Người đàn bà đê tiện này, muốn tiền thì thôi đi, lại còn dám tung tin lên mạng. Đúng đấy, chỉ là một bàn tay giả cũng dọa người ta sợ mất hồn rồi. Tâm nhi của chúng ta chỉ là một cô gái, sao có thể chịu được chuyện như vậy? Ông à, ông mau nghĩ cách gì đi chứ.
Tôi thấy theo tình hình này, chỉ có thể xác nhận Tâm Nhi đã trở về. Con không đồng ý. Tâm Nhi à, thông tin của con đều bị lộ hết rồi. Bây giờ họ gửi cho con một cánh tay giả, mấy ngày nữa không chừng. Mẹ cũng không dám nghĩ đến. Nếu như bây giờ tùy tiện xác nhận về con, Vậy chẳng phải sẽ khiến họ còn lộng hành hơn sao? Tâm Nhi nói cũng có lý. Giao cho con đi, chuyện của bản thân con sẽ xử lý thật tốt. Trong thẻ này có 200.000 tệ, là toàn bộ số tiền từ trước đến nay tôi tích góp được. Đổi lại tôi sẽ cắt đứt mối quan hệ gia đình với hai người. Làm sao có thể rẻ như vậy được? Dễ nói thôi mà. Chỉ cần có được tiền, chúng ta không liên quan gì đến nhau. Chờ một chút. Đây là văn bản thỏa thuận, có hiệu lực sau khi ký. Vương Tiểu Ngọc, cô đùa đấy à? Sao cô máu lạnh vô tình như thế? Chỉ 200.000 mà muốn cắt đứt công ơn dưỡng dục của tôi. Thuyết minh và lồng Lương tâm của cô ở đâu? 500.000. Được thôi, 500.000 thì 500.000. Ký đi. Vương Tiểu Ngọc, có gì đó không đúng. Đây đã là toàn bộ tiền tích góp của tôi rồi. Mấy người còn muốn thế nào? Tôi còn tính đi mượn tiền để đưa cho mấy người. Trên người chắc chắn còn có thẻ khác. Tôi không có, lấy ra. Làm gì vậy? Lấy ra. Vương Tiểu Ngọc, chị muốn gài tôi sao? Chị đưa đây cho tôi. Ghi âm phải không? Dừng tay. Xin lỗi, anh đến muộn rồi. Không sao. Đây là bằng chứng họ đã đánh em. Em đã có bằng chứng rồi. Nếu như vậy, sau này cho dù họ muốn gây áp lực cho em cũng không sợ nữa. Sao em lấy bản thân ra liều vậy chứ? Đúng là ngốc nghếch mà. Lôi tên hèn hạ này ra đánh gãy chân cho tôi, đưa đến bệnh viện chăm sóc thật kỹ lưỡng. Vết thương lành rồi thì tiếp tục đánh. Đánh đến khi nào hắn không dám gây rối nữa. Còn về bà già này, chi bằng đưa đến châu Phi đi. Cứ làm như những gì cậu nói. Lâm Nam, thật tốt khi có anh. Hôm nay dọa em sợ rồi. Nghỉ ngơi sớm đi nhé. Vậy anh đi trước nhé. Có thể cưa đổ Lâm Nam cũng thú vị lắm đấy, em gái à. Anh là ngôi sao nổi tiếng Cao Thanh Tùng sao? Sai. Phải là Đại Minh Tinh. Anh đến nhà tôi làm gì? Nhà cô sao? Chẳng lẽ cô không biết đây là nhà tôi sao? Tùng Tùng về rồi à? Tâm Nhi, mau, đây là anh trai con đấy. Mẹ à, hình như em gái không muốn nhận người anh này cho lắm. Mẹ, con thật sự không biết con còn có anh trai đấy. Năm đó con bị bắt cóc. Mẹ và ba con thật sự không thể tìm thấy con, vì thế đã nhận con trai út của cậu con làm con nuôi. Thật sự là mẹ con không tìm thấy con, đau lòng đến nỗi không muốn sống nữa, nên ba mới đưa ra quyết định này. Thật may Tâm Nhi của chúng ta bây giờ cũng đã trở về rồi. Cả nhà chúng ta cuối cùng cũng có thể đoàn tụ rồi. Mẹ không thể có con gái rồi lại quên con trai đấy chứ. Thằng bé này bao nhiêu tuổi rồi? Còn tị nạnh với em gái nữa. Con mặc kệ, con cũng muốn được mẹ yêu thương. Không ngờ mình lại còn có một anh trai. Em nói gì chứ? Không có gì đâu. Này Tùng Tùng, Phim được dịch, thuyết lần minh này về và lồng định tiếng ở tại bao lâu phim đấy? châu Á. 3 tháng. Nửa năm. Lần này có thể ở nhà lâu đến như vậy sao? Phải. Mẹ trước giờ đều không vui vì thời gian con bên mẹ quá ít. Vậy mà bây giờ Tâm Nhi về nhà rồi, mẹ lại thấy con ở nhà quá lâu sao? Mẹ nào dám ghét bỏ con chứ? Không phải lần nào con đi quay phim cũng đều rất lâu sao? Thật trùng hợp, lần này con quay ở đây. Vậy thì tốt quá rồi. Con có nhiều thời gian ở bên cạnh em gái rồi, không vấn đề gì. Tâm Nhi,
Con nuôi nhà hào môn hầu hết đều mắc bệnh kiêu ngạo. Nếu không thì là bề ngoài giả ngoan ngoãn, bên trong kiêu ngạo, dồn sức tính kế. Bất kể thủ đoạn gì họ cũng có thể dùng được hết để giành giật sự yêu thương. Họ không từ bất cứ thủ đoạn nào. Cũng không phải vì tài sản. Cái họ thiếu là tình thương. Dù gì thì con nuôi, từ nhỏ đến lớn, thiếu thốn nhất chính là tình yêu thương của người thân. Vì tài sản, vì tình yêu, họ sẽ không từ thủ đoạn đâu. Đúng đấy. Cái gì mà vu khống hạ độc hại người, chuyện gì cũng có thể làm ra được. Sao mà nói, nghe như phim cung đấu vậy. Còn không phải là cung đấu sao? Nói chính xác hơn là đấu đá gia tộc. Không đến nỗi vậy chứ. Trong tiểu thuyết đều nói như thế đấy. Cô không phải là người giàu, cô không hiểu đâu. Mấy chuyện ngoài đời còn hấp dẫn hơn nhiều. Đúng là càng nói càng vô lý mà. Cô đấy, ít xem mấy cái tiểu thuyết đó lại đi. Lão Trương à, hiếm khi cậu mời tôi ăn cơm. Bạn học cũ với nhau cả mà. Nào, tôi nói cậu nghe, đây là rượu Mao Đài thượng hạng. Nếu không phải cậu đến, tôi cũng không nỡ uống đâu. Cạn, vậy hôm nay chúng ta không say không về nhé. Không say không về. Bạn học cũ à, lớp chúng ta nhiều người như vậy, chỉ có cậu là thân với tôi nhất. Giờ cậu đã thành đại minh tinh rồi. Người vợ đó của tôi ngày nào cũng xem phim của cậu hết. Cậu kết hôn rồi sao? Chứ còn gì nữa. Đại tiểu thư của tập đoàn Diệp Thị, chắc hẳn là cậu biết đấy. Đúng là quen thật. Không nói chuyện này nữa, tôi có việc muốn nhờ cậu chút. Nghe nói cậu sắp hết hạn làm đại sứ rồi phải không? Phải, có chuyện gì thế? Vậy thì cậu có thể làm đại sứ thương hiệu thời trang của công ty chúng tôi không? Cứ ra giá. Hiện giờ có mấy công ty cũng đang hỏi đến, nhưng chuyện về quyền đại sứ tôi vẫn chưa thể đưa ra quyết định được. Cái này thì tôi biết. Việc của công ty khác tôi có thể làm được, nhưng còn tập đoàn Diệp Thị thì tại phim châu Á hơi khó khăn. Vợ cậu không phải là... À phải, cô ấy là tiểu thư tập đoàn Diệp Thị, nhưng cô ấy không cho phép tôi đi đường tắt. Hơn nữa, tôi và nhà thiết kế của tập đoàn Diệp Thị từng cãi nhau. Bây giờ muốn cạnh tranh với cô ấy là sẽ rất khó. Nhà thiết kế của họ không phải là Diệp Tâm Nhi sao? Đúng, cũng là Vương Tiểu Ngọc. Hóa ra là vợ cũ của tôi. Không nói cái này nữa. Bạn cũ này, hôm nay bận như thế, rốt cuộc cậu có thể giúp tôi không? Cậu ta không biết thân phận của Diệp Tâm Nhi. Vợ cũ sao? Vậy bây giờ thì sao? Có chút thú vị rồi đây. Giúp, tôi nhất định sẽ giúp. Quyết định vậy nhé. Tôi mời cậu một ly. Cao Thanh Tùng, sao anh lại ở văn phòng của tôi? Lớn nhỏ theo trật tự. Diệp Tâm Nhi, tôi nhắc nhở cô nên gọi tôi là anh trai. Anh trai à? Bây giờ là giờ làm việc. Tôi biết mà. Vậy anh có thể rời khỏi phòng làm việc của tôi được không? Tôi không thể đến tìm cô để bàn chuyện công việc sao? Diệp Tâm Nhi, không phải cô muốn lấy được đơn hàng lớn của công ty điện ảnh Tân Thành sao? Phải, lẽ nào cô không biết cổ đông lớn nhất của điện ảnh Tân Thành là tôi sao? Nghệ sĩ của công ty chúng tôi sẽ không mặc thứ rác rưởi này đâu. Cô không tức giận sao? Anh trai, thật ra anh nên... Anh nói cho tôi biết, nghệ sĩ của công ty các anh thích những mẫu thiết kế gì chứ? Nếu cô đã mở lời, vậy anh trai đây sẽ dạy cô thật tốt. Em bận sao? Tan làm rồi nhưng không thấy em về. Phim được dịch, thuyết minh và lồng tiếng tại phim Hôm nay châu công Á. việc khá nhiều. Hay là anh về trước đi,
Đừng đợi em nữa. Đúng lúc. Anh có một số việc cũng chưa xong. Anh sẽ tăng ca cùng em. Tăng ca cùng em chỗ nào chứ? Đây không phải là đang cùng em sao? Tăng ca cùng em rất vui. Chờ em làm xong, anh sẽ dắt em đi ăn đồ ngon. Được. Đi thôi. Tâm Nhi. Tâm Nhi à? Bác sĩ bảo là em làm việc quá sức. Sau này đừng có tăng ca thâu đêm nữa. Chẳng phải khoảng thời gian này khá gấp, công việc lại quan trọng nữa. Công việc nào đáng để em liều mạng đến vậy? Có phải công ty nào đó lại gây khó dễ cho em phải không? Nói cho anh biết, anh giúp em giải quyết. Yên tâm, chuyện riêng của em có thể tự giải quyết. Đi thôi. Vương Tiểu Ngọc, đến bệnh viện làm gì vậy? Còn đến bệnh viện làm gì nữa? Điều trị vô sinh chứ sao? Dì Trương, sao mà những lời nói của dì lại cay nghiệt như vậy? Tôi cũng chỉ là nói sự thật thôi mà. Vương Tiểu Ngọc, cô nhìn Diệp Thi Thi người ta đi. Không chỉ xuất thân tốt, mà sức khỏe cũng tốt nữa. Vừa vào nhà không lâu thì đã mang thai rồi. Chỉ bằng 1 phút. Của Trương Đại Vĩ sao? Thi Thi à, để cô chịu ấm ức rồi. Vương Tiểu Ngọc, cô không muốn sống nữa sao? Người đàn bà không biết xấu hổ, những lời bẩn thỉu như vậy mà cô cũng dám nói ra, còn vu khống cho con trai tôi nữa. Cô mới là con gà mái già, không biết đẻ trứng đấy. Phải đó, tôi không biết đẻ trứng. Vậy chỉ cần Thi Thi đẻ trứng là được rồi phải không? Cô Diệp này, đừng bắt tôi ra tay với phụ nữ. Lâm tổng, anh đừng để bị con tiện nhân Vương Tiểu Ngọc này lừa. Mặc dù cô ta có khả năng quyến rũ, nhưng cũng không che giấu chuyện cô ta không thể nối dõi tông đường được đâu. Sự thật đó, Lâm Nam, tôi biết anh có tiền, nhưng tôi nói cho anh biết, tiền không phải là vạn năng. Đúng đấy, có tiền thì muốn sao cũng được cả. Cưới loại phụ nữ như Vương Tiểu Ngọc vào nhà thì gia tộc các người sớm muộn gì cũng tuyệt tử tuyệt tôn thôi. Tôi thật sự không muốn đánh phụ nữ, nhưng nếu tôi không ra tay thì tôi không thể bảo vệ được người phụ nữ của mình rồi. Anh, sao cậu dám đánh người? Anh, Lâm tổng, những việc anh không làm được, tất nhiên là thư ký sẽ giúp anh rồi. Chồng này, anh mau lên đi. Cứ trơ mắt nhìn người khác bắt nạt mẹ và vợ anh sao? Đàn ông kiểu gì vậy chứ? Chúng ta không làm lại đâu. Anh đúng là vô dụng. Ôi trời ơi, mau tới xem này. Mấy người trẻ tuổi không có đạo đức này lại đi bắt nạt người già yếu. Đánh người rồi. Đánh tôi tới nỗi gãy xương rồi. Mẹ à, đừng làm loạn nữa. Họ không phải là người bình thường. Lát nữa sẽ đánh chúng ta gãy xương thật đấy. Mau đứng lên. Lâm Nam, tôi nói cho anh biết, hôm nay là ngày đại hỷ của Trương gia chúng tôi. Tôi không muốn nói nhiều với các người. Vợ ơi, mẹ ơi, chúng ta đi. Đi thôi. Đừng sợ, có anh đây. Lâm Nam, có một vài chuyện em thực sự đang giấu anh. Như anh thấy đấy, em thực sự là đã trải qua một cuộc hôn nhân. Nhưng trong cuộc hôn nhân này, em không thấy hạnh phúc. Những thứ này không cần em nói, anh cũng có thể nhìn ra được. Anh cũng biết, trước khi em trở về Diệp gia, đã chịu không biết bao nhiêu khổ sở ở Trương gia và Vương gia rồi. Em và Trương Đại Vĩ đã kết hôn được 3 năm, nhưng không thể có nổi một đứa con.
Có lẽ anh ta nói đúng. Em vốn dĩ không thể sinh con, nhưng em cảm thấy chuyện này anh cần phải biết. Nếu như anh để tâm, anh có thể đi ngay bây giờ. Em sẽ không trách anh. Nghĩ gì vậy chứ? Bây giờ anh có thời gian là 3 giây. 1 2 3. Anh đã kêu trợ lý mua hoa, cũng không Phim kịp được bố dịch trí địa thuyết điểm. minh và lồng tiếng tại phim châu May Á. mà vẫn đem theo nhẫn kết hôn bên người. Cho nên lễ cầu hôn chỉ đơn giản vậy thôi. Tâm Nhi, em đồng ý gả cho anh chứ? Lâm Nam, anh đây là... Anh biết em cảm thấy không an toàn. Anh sẵn sàng bảo vệ em, cho em cảm giác an toàn. Em sợ sức khỏe không tốt, không thể sinh con. Cùng lắm thì chúng ta sẽ nhận nuôi một đứa. Nếu không được nữa, chúng ta cũng có thể nuôi rất nhiều chó mèo. Vậy anh sẽ không thấy hối hận đúng không? Không cưới được em mới là điều khiến anh hối hận nhất trong đời này. Tâm Nhi, anh thật sự yêu em. Anh nguyện cả đời này sẽ sống cùng em. Anh nguyện cùng em sống đến đầu bạc răng long. Vì vậy, em bằng lòng gả cho anh chứ? Ba, mẹ, anh trai, con muốn báo cho mọi người một tin vui. Mọi người xem, anh Lâm Nam cầu hôn con rồi. Con gái à, Lâm Nam đối xử với con thế nào? Rất tốt. Con đấy, có thể tìm lại hạnh phúc thì mẹ và ba con yên tâm rồi. Nếu bây giờ muốn kết hôn, cũng nên đến lúc công bố thân phận ra bên ngoài rồi. Con gái à, con chính là đứa con gái duy nhất của Diệp gia chúng ta. Khi kết hôn, tuyệt đối không thể đối xử tệ với con. Cảm ơn ba mẹ. Chúc mừng em gái của anh đã tìm thấy được một bờ vai vững chãi rồi. Thiếu gia, cà phê của cậu đây. Diệp Tâm Nhi đâu? Thưa thiếu gia, đại tiểu thư đã đi làm lúc sáng sớm rồi. Nghe chú nói vậy, em ấy vẫn còn rất siêng năng đấy. Đại tiểu thư luôn luôn tận tâm làm việc. Đồng nghiệp của công ty cũng rất nể trọng cô ấy. Cô ấy đúng là người thừa kế hoàn hảo. Tài năng thiết kế của cô ấy, một khi được tạo thành sản phẩm thì luôn trong tình trạng thiếu hàng để bán. Nghe chú nói như vậy, vừa có năng lực lại vừa thông minh, còn có Lâm Nam làm chỗ dựa. Sau này sản nghiệp của gia đình đều do em ấy thừa kế rồi. Thiếu gia, cậu đây là có ý gì thế? Em ấy có bao nhiêu ưu điểm tôi không quan tâm. Tôi chỉ muốn biết là trong lòng Diệp quản gia, em ấy có bao nhiêu khuyết điểm. Lão Cao, cậu xem bản thiết kế này của công ty chúng tôi đi. Đây là bản thiết kế đẹp nhất. Xem. Lần trước có nói với cậu về việc làm đại diện cho thương hiệu thời trang. Cậu suy nghĩ thế nào rồi? Tôi sẽ suy nghĩ thêm. Còn suy nghĩ gì nữa? Tôi sẽ không bạc đãi cậu đâu. Bạn học cũ à, nếu cậu ký hợp đồng làm đại diện cho công ty chúng tôi, cậu muốn điều kiện gì, cậu cứ việc nói. Phí đại diện chỉ là chuyện nhỏ. Có một công ty nọ cũng ra điều kiện rất hấp dẫn. Tôi hẹn cô ấy hôm nay gặp mặt. Công ty họ trả bao nhiêu? Tôi trả gấp đôi cho cậu. Như vậy có phải là xong rồi không? Nói Tào Tháo liền đến. Họ đến rồi kìa. Cao Thanh Tùng, cậu đùa tôi à? Em gái ngoan à, em sắp kết hôn rồi. Anh tặng em một món quà lớn. Cao Thanh Tùng, anh đùa em à? Đúng vậy, Cao Thanh Tùng. Cậu gọi cô ấy đến đây làm gì? Được rồi, Thanh Tùng, đừng có giả vờ bí ẩn nữa. Anh cứ nói sự thật với Tâm Nhi đi.
Những cái này đều là bản thảo cũ của công ty cậu ấy. Trong thời gian qua, cậu ấy đã chiếm đoạt các bản thảo cũ của em, ăn cắp thiết kế của em. Cặn bã, cậu lừa tôi à? Cậu làm hại người thân của tôi. Tôi giúp họ xử lý cậu thì đã làm sao chứ? Cậu có thể làm gì tôi? Đợi đã. Cái này rốt cuộc là sao? Ước mơ của tên nhóc này là trở thành ngôi sao quốc tế. Sợ nhất chính là thừa kế gia sản. Đụng phải một cô gái dám nghĩ dám làm như em. Anh ấy chắc chắn phải vì em dọn sạch mọi trở ngại rồi. Thấy thế nào, Tâm Nhi? Món quà anh tặng, em có hài lòng không? Hài lòng. Rất hài lòng. Thanh Tùng, quà cưới của Tiểu Nhi có rồi. Còn của tôi đâu? Tôi biết rồi. Ba người các người cấu kết lại bắt nạt tôi phải không? Tôi Trương Đại Vĩ, thời tiết lạnh rồi. Đã đến lúc cậu phải phá sản rồi. Hôm nay chúng tôi muốn nói với các phóng viên có mặt tại đây. Xin phép được giới thiệu một cách trang trọng. Đây chính là con gái của chúng tôi, bị bắt cóc hơn 20 năm trước, Diệp Tâm Nhi. Chào mọi người. Tôi là Diệp Tâm Nhi, Diệp phu nhân. Gần đây có tin đồn rằng công ty Diệp Thị xuất hiện vấn đề tranh chấp người thừa kế. Xin hỏi điều đó có chính xác không? Đúng vậy, xin hãy trả lời. Tùng Tùng và Tâm Nhi tình cảm rất tốt, cho nên không có vấn đề tranh giành quyền thừa kế. Vậy nên người thừa kế tập đoàn Diệp Thị sẽ chỉ là Tâm Nhi. Ông Diệp, nghe nói tập đoàn Diệp Thị sớm đã tìm được cô Tâm Nhi rồi. Tại sao lại công bố việc nhận lại người thân vào thời điểm này? Còn bé Tâm Nhi này không thích phô trương. Nếu không phải vì ngày cưới sắp đến, Tâm Nhi vốn dĩ cũng không muốn công khai danh tính ra ngoài. Ông Diệp này có thể tiết lộ một chút chồng sắp cưới của cô Tâm Nhi là ai không? Tỷ phú ở Long Thành thuộc tỉnh lân cận, Lâm Nam, Lâm công tử. Giống với Tâm Nhi, đều là những người trẻ tuổi đầy triển vọng. Diệp tiểu thư và Lâm thiếu gia là tự do yêu đương đúng không? Hay là hôn nhân gia đình? Tôi sẽ trả lời câu hỏi này. Đúng là tàn nhẫn. Nhận lại gia đình giàu có, liền đối xử tệ bạc với ba mẹ nuôi. Diệp Tâm Nhi, đều là do cô cướp đi cuộc sống của tôi. Đáng ra tôi mới là cô tiểu thư gia đình giàu có. Vương Thiên Sơn, hợp tác đi. Diệp Thi Thi, hợp tác vui vẻ. Cờ bạc nợ 5 triệu. Nếu hôm nay cậu không lấy lại được thì đừng giữ được hai cánh tay nữa. Đại ca, anh thả tôi ra đi. Tôi nhất định sẽ đưa anh tiền. Nhất định sẽ đưa anh mà. Anh Lâm Nam, xin hỏi anh, bất kể nghèo hèn hay giàu có, mạnh khỏe hay bệnh tật, thì anh có bằng lòng lấy cô Diệp Tâm Nhi, yêu thương cô ấy, bảo vệ cô ấy cả đời không? Tôi bằng lòng. Cô Diệp Tâm Nhi, xin hỏi cô, bất kể nghèo hèn hay giàu có, mạnh khỏe hay bệnh tật, cô đều bằng lòng gả cho anh Lâm Nam, yêu thương anh ấy, tôn trọng anh ấy cả đời chứ? Tôi bằng lòng. Cô dâu chú rể bây giờ có thể trao nhẫn cho nhau. Bây giờ cô dâu chú rể có thể hôn nhau rồi. Chúc mừng, xin chúc mừng. 100 năm hạnh phúc. Người chị tốt, tìm lại được cha mẹ ruột rồi. Tìm được người đàn ông tốt rồi thì quên đi Vương gia đã nuôi lớn chị sao? Vương Thiên Sơn, chị và Vương gia đã không còn quan hệ gì với nhau nữa. Em tới đây làm gì? Chị à, chị xuất thân từ gia đình giàu có, lại cưới tỷ phú. Hôm nay tôi đến tìm chị lấy vài triệu xài thôi. Không quá đáng chứ? Có phải em lại nợ cờ bạc không? Lần trước chị đã trả giúp em rất nhiều rồi. Chị và Vương gia đã không còn quan hệ gì với nhau nữa. Số tiền đó còn không đủ để nuôi một tên ăn xin nữa. Hôm nay tôi không cần nhiều. Cho tôi 5 triệu, tôi sẽ đi ngay bây giờ. Không có. Không có sao? Được. Vậy thì đừng trách tôi trở mặt không nhận người thân. Vương Thiên Sơn, em điên rồi hả? Dù sao hôm nay tôi không lấy được tiền, quay về cũng không còn đường sống. Chi bằng tôi phát điên cho rồi. Phim được dịch. Dù sao cũng không còn đường sống, chi bằng kéo theo người đi cùng. Cậu đánh không lại đâu. Mau tránh ra. Tiền. Tôi muốn tiền.
Hôm nay không cho tôi tiền, tôi sẽ tự kết liễu cho các người xem, khiến cho các người cả đời gặp ác mộng. Hiên Sơn, Hiên Sơn, em bình tĩnh lại đi. Không phải em chỉ muốn tiền thôi sao? Chị nói với em này, anh rể em có tiền, anh ấy nhất định sẽ đưa tiền cho em. Em bình tĩnh một chút được không? Thật không? Nhưng tôi muốn 5 triệu đấy nhé. Chỉ là chút tiền thôi mà, không đến mức phải nuốt lời đâu. Đưa giao cho tôi đưa thẻ ngân hàng cho cậu. Đừng có mà lừa tôi muốn tiền mặt. Tâm Nhi, mau, gọi bác sĩ đi. Có đau không? Ngày trọng đại như vậy, còn để con bị thương. Đều là lỗi của mẹ, là mẹ đã không bảo vệ con. Mẹ đừng nói vậy. Chuyện này không liên quan gì đến mẹ cả. Là mẹ đã không tăng cường an ninh trước. Mẹ, có mẹ ở bên cạnh là sự bảo vệ tốt nhất với con rồi. Diệp Thi Thi, rốt cuộc cô muốn làm gì? Diệp Tâm Nhi, hôm nay là ngày trọng đại của cô. Tất nhiên là tôi đến để chúc mừng cô rồi.